Mô hình nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng siêu hiệu quả, bí quyết làm giàu ngay tại nhà. Chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một mô hình nuôi cá cực kỳ tiềm năng, giúp bà con làm giàu ngay tại sân nhà mà không cần nhiều đất đai hay vốn lớn. Đó chính là nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng. Loài cá này không chỉ dễ nuôi, ít bệnh mà còn có giá trị kinh tế cao, thịt thơm ngon, được thị trường săn đón. Đặc biệt, mô hình bể xi măng giúp bà con quản lý dễ dàng, tiết kiệm chi phí và phù hợp với cả những hộ gia đình có diện tích nhỏ. Nội dung được trình bày sau sẽ đưa bà con qua từng bước, từ A đến Z, để xây dựng một mô hình nuôi cá lăng đuôi đỏ siêu hiệu quả. Với kinh nghiệm thực tế, số liệu cụ thể và những câu chuyện thành công, tôi hy vọng bà con sẽ tìm thấy cảm hứng và tự tin bắt tay vào làm. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé! Giới thiệu về loài cá lăng đuôi đỏ. Cá lăng đuôi đỏ, hay còn gọi là cá lăng chiến, là một loài cá da trơn nước ngọt, thuộc họ cá lăng. Loài này có nguồn gốc từ khu vực Nam Á, đặc biệt phổ biến ở Ấn Độ, Myanmar và được đưa về Việt Nam nuôi nhiều ở các tỉnh miền Nam và Tây Nguyên. Cá có thân dài, vây lớn, đặc biệt nổi bật với chiếc đuôi đỏ rực, giúp dễ dàng nhận biết. Kích thước: cá trưởng thành có thể dài đến 1,5 m, nặng từ 3 đến 30 kg tùy điều kiện nuôi. Tập tính: cá sống ở tầng đáy, thích nước sạch, chảy nhẹ. Chúng ăn tạp, từ cá tạp, tôm, côn trùng đến thức ăn công nghiệp. Khả năng thích nghi: cá lăng đuôi đỏ có sức đề kháng tốt, ít bệnh, chịu được môi trường oxy thấp, rất phù hợp với mô hình nuôi nhốt như bể xi măng. Giá trị kinh tế và dinh dưỡng: cá lăng đuôi đỏ được ví như vàng dưới nước bởi giá trị kinh tế cao. Hiện nay, giá bán buôn dao động từ 120.000 đến 170.000 đồng trên 1 kg, thậm chí cá to, nuôi lâu năm có thể đạt giá cao hơn. Thị trường tiêu thụ ổn định, từ nhà hàng, quán ăn đến xuất khẩu sang các nước như Trung Quốc, Hàn Quốc. Về dinh dưỡng, thịt cá lăng đuôi đỏ thơm, chắc, ít xương, giàu protein và omega 3. Các món như cá lăng nướng, lẩu cá lăng om chuối đậu luôn cháy hàng ở các quán ăn. Đây là lý do khiến loài cá này ngày càng được bà con ưa chuộng. Khả năng thích nghi với bể xi măng: không giống một số loài cá cần không gian rộng như ao hồ, cá lăng đuôi đỏ thích nghi tốt trong môi trường bể xi măng nhờ kiểm soát môi trường dễ dàng. Bể xi măng giúp duy trì chất lượng nước ổn định, giảm nguy cơ ô nhiễm. Không gian nhỏ vẫn hiệu quả, chỉ cần bể 10 đến 20 m², bà con đã có thể nuôi vài trăm con, thu lãi hàng chục triệu mỗi vụ. Ít cạnh tranh thức ăn: cá sống tầng đáy, không tranh giành với các loài cá khác nếu nuôi ghép. Vì sao nên nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng? Lợi ích về quản lý, phòng bệnh, chi phí đầu tư. Nuôi cá trong bể xi măng có nhiều ưu điểm vượt trội, đặc biệt phù hợp với hộ gia đình ở nông thôn. Dễ quản lý, bể xi măng cố định, dễ theo dõi tình trạng cá, kiểm tra thức ăn dư thừa và vệ sinh môi trường. Phòng bệnh hiệu quả, nước trong bể dễ thay, ít bị ô nhiễm hơn ao đất, giúp giảm nguy cơ dịch bệnh. Tiết kiệm chi phí xây bể xi măng chỉ từ 5 đến 10 triệu đồng cho bể 15 m², sử dụng được nhiều năm. So với đào ao đất, chi phí cải tạo ao hàng năm cao hơn nhiều. Tận dụng không gian, chỉ cần góc sân, vườn nhỏ, bà con đã có thể nuôi cá, không cần diện tích lớn. So sánh nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng với ao đất. Bà con thân mến, khi chọn mô hình nuôi cá lăng đuôi đỏ, nhiều người hay phân vân giữa bể xi măng và ao đất truyền thống. Để giúp bà con dễ hình dung, tôi sẽ phân tích chi tiết từng khía cạnh, so sánh hai cách nuôi này để thấy rõ vì sao bể xi măng được ưa chuộng hơn. Trước hết, về diện tích cần thiết, bể xi măng chiếm ưu thế vượt trội vì chỉ cần không gian nhỏ, từ 10 đến 50 m² là bà con đã có thể nuôi được vài trăm con cá. Trong khi đó, ao đất thường yêu cầu diện tích lớn, tối thiểu 100 m² trở lên, phù hợp với những hộ có nhiều đất nhưng lại khó áp dụng ở vùng đất chật hẹp hay khu vực nông thôn đông dân. Tiếp theo, nói về kiểm soát chất lượng nước, bể xi măng thật sự ăn kiềm ao đất. Trong bể xi măng, bà con dễ dàng thay nước định kỳ, giữ môi trường sạch sẽ và ít bị ô nhiễm. Ngược lại, ao đất khó kiểm soát hơn nhiều, nước dễ nhiễm trùng làm đất, lá cây hay phân động vật xung quanh, tạo cá dễ gặp vấn đề về sức khỏe. Về phòng bệnh, bể xi măng cũng nhiều ưu điểm hơn. Nhờ môi trường nước dễ quản lý, cá nuôi trong bể ít gặp dịch bệnh hơn, đặc biệt là các bệnh do ký sinh trùng hay vi khuẩn từ ao đất. Với ao đất, nguy cơ dịch bệnh cao hơn làm khó sinh và kiểm tra thường xuyên, tạo ra bà con giá nhiều công sức và chi phí xử lý. Về chi phí ban đầu, bể xi măng tiết kiệm hơn. Xây dựng một bể xi măng chỉ tốn vài triệu đồng và dùng được nhiều năm mà không cần phải cải tạo nhiều. Trong khi đó, đào ao đất ban đầu có thể rẻ hơn, chưa kể bà con phải thường xuyên nạo vét,
cải tạo ao mỗi năm, kéo theo chi phí bảo trì không nhỏ. Cuối cùng, khi đến giai đoạn thu hoạch, bể xi măng giúp bà con đỡ tốn công hơn rất nhiều. Với không gian nhỏ, cố định, việc bắt cá dễ dàng. Ngược lại, thu hoạch ở ao đất phức tạp hơn, cá dễ dàng ẩn nấp dưới bùn. Rõ ràng, bể xi măng là lựa chọn lý tưởng cho bà con mới bắt đầu hoặc có diện tích hạn chế. Hơn nữa, mô hình này giúp bà con chủ động hơn trong việc chăm sóc và thu hoạch, giảm rủi ro do thời tiết hay môi trường. Mô hình nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng siêu hiệu quả. Chuẩn bị bể xi măng. Để có một bể nuôi đạt chuẩn, bà con cần lưu ý. Kích thước: bể hình chữ nhật, diện tích 15 đến 20 m², sâu 1,2 đến 1,5 m là lý tưởng. Ví dụ, bể 5 m x 3 m x 1,2 m chứa được 300 đến 400 con giống. Xử lý bể: sau khi xây, ngâm bể với nước vôi 2 kg vôi trên 10 mét khối nước trong 3 đến 5 ngày để khử mùi xi măng. Thay nước sạch 2 đến 3 lần trước khi thả cá. Hệ thống cấp thoát nước: lắp ống cấp nước ở đầu bể, ống thoát ở đáy, có lưới chắn để tránh cá thoát ra. Nên có máy bơm nhỏ, giá khoảng 500.000 đến 1 triệu đồng để thay nước dễ dàng. Hệ thống lọc và sục khí: lắp máy sục khí, giá 1 đến 2 triệu đồng để đảm bảo hàm lượng oxy lớn hơn 5 mg trên lít. Có thể thêm bộ lọc nước đơn giản, ống PVC chứa than hoạt tính và bông lọc để giữ nước sạch. Chọn giống cá. Nơi mua uy tín: chọn trại giống có giấy phép như Trung tâm Giống Thủy sản An Giang hoặc các trại ở Đắk Lắk, Đồng Tháp. Giá giống khoảng 5.000 đến 10.000 đồng trên một con, dài 5 đến 7 cm. Kích cỡ giống: chọn cá dài 5 đến 10 cm, khỏe mạnh, bơi nhanh, không chảy xước. Tỷ lệ thả: mật độ 20 đến 30 con trên 1 m². Ví dụ, bể 15 m² thả 300 đến 450 con. Cách thả cá giống và chăm sóc giai đoạn đầu. Thả cá: ngâm túi cá giống trong bể 15 đến 20 phút để cân bằng nhiệt độ, sau đó thả từ từ. Thả vào sáng sớm hoặc chiều mát để cá ít sốc. Chăm sóc đầu tiên: cho ăn thức ăn viên nhỏ, đạm 30 đến 35%, sau 1 đến 2 ngày thả, ngày 2 lần, mỗi lần 2 đến 3% trọng lượng cá. Thay 30% nước cứ sau mỗi 3 ngày để giữ môi trường sạch. Quản lý môi trường nước. Các chỉ số cần theo dõi. pH 6,5 đến 8, dùng bộ đo pH giá khoảng 100.000 đồng. Oxy hòa tan, lớn hơn 5 mg trên lít. Nhiệt độ 25 đến 30 độ C. Cách xử lý nước: thay 20 đến 30% nước mỗi 3 đến 5 ngày. Dùng vôi nông nghiệp 1 kg trên 10 mét khối nước, mỗi tháng 1 lần để khử khuẩn. Nếu nước đục, thêm men vi sinh, giá 50.000 đồng trên 1 lít để phân hủy chất thải. Thức ăn và cách cho ăn. Giai đoạn cá giống 1 đến 3 tháng. Dùng thức ăn viên công nghiệp, đạm 30 đến 35%, cho ăn 3 đến 4 lần trên 1 ngày, lượng 5 đến 7% trọng lượng cá. Giai đoạn cá lớn 4 đến 12 tháng. Kết hợp thức ăn viên và cá tạp, cá sặt, cá rô phi nhỏ, cho ăn 2 lần trên 1 ngày, lượng 3 đến 5% trọng lượng. Cá tạp cần cắt nhỏ, đảm bảo tươi, không ôi thiêu. Mẹo tiết kiệm: tự ủ thức ăn từ cám gạo, bã đậu, cá tạp, tỷ lệ 3:1 để giảm chi phí. Phòng và trị bệnh. Bệnh thường gặp: nấm trắng, xuất hiện đốm trắng trên da. Cách trị: tắm cá bằng muối 30g trên 1 lít nước trong 5 phút, tắm 2 ngày trên 1 lần. Ký sinh trùng: cá bơi lờ đờ, gầy yếu. Cách trị: dùng thuốc copper sulfat 0,5g trên 1 mét khối nước theo hướng dẫn. Phòng bệnh: vệ sinh bể định kỳ, không để thức ăn thừa. Bổ sung vitamin C vào thức ăn 10g trên 1 kg thức ăn để tăng sức đề kháng. Quy trình kỹ thuật chuẩn. Các mốc thời gian phát triển: tháng 1 đến 3, cá giống đạt 50 đến 100g, dài 15 đến 20 cm. Tháng 4 đến 6, cá đạt 300 đến 500g, dài 30 đến 40 cm. Tháng 7 đến 12, cá đạt 1 đến 2 kg, sẵn sàng thu hoạch. Lịch chăm sóc: cho ăn, thay nước. Cho ăn: ngày 2 đến 3 lần, sáng 7 giờ, chiều 16 giờ. Kiểm tra thức ăn thừa sau 1 giờ để điều chỉnh lượng. Thay nước: 20 đến 30% nước cứ sau 3 đến 5 ngày, tùy chất lượng nước. Kiểm tra sức khỏe: quan sát cá hàng ngày, đặc biệt vào sáng sớm. Nếu cá bơi chậm, nổi đầu, cần kiểm tra nước và xử lý ngay. Kỹ thuật thu hoạch tối ưu. Thời điểm:
Khi cá đạt 1 đến 2 kg, 10 đến 12 tháng, giá bán cao nhất. Cách thu hoạch: ngừng cho ăn 2 đến 3 ngày trước thu hoạch để cá tiêu hóa hết thức ăn. Dùng lưới kéo cá vào một góc bể, bắt bằng tay hoặc vợt để tránh trầy xước. Rửa cá bằng nước sạch, đóng thùng có sục khí để vận chuyển. Lưu ý, thu hoạch vào sáng sớm, tránh nắng nóng làm cá stress. Bí quyết thành công khi nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng. Kinh nghiệm thực tế từ người nuôi thành công. Anh Nguyễn Văn Pha, Bà Rịa Vũng Tàu, là một tấm gương sáng. Từ một người nuôi cá truyền thống, anh chuyển sang nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng từ năm 2018. Với 2 bể 20 m², anh thả 600 con giống, sau 10 tháng thu hoạch 2 tấn cá, bán với giá 75.000 đồng trên 1 kg, lãi dòng 100 triệu đồng trên một vụ. Bí quyết của anh là luôn kiểm tra chất lượng nước 2 lần trên một tuần. Kết hợp thức ăn công nghiệp và cá tạp để giảm chi phí. Nuôi ghép với cá chép, tỷ lệ 2:1 để tận dụng không gian. Mẹo tiết kiệm chi phí, tăng tỷ lệ sống. Tự sản xuất thức ăn, dùng máy xay cá tạp, giá 3 đến 5 triệu đồng để chế biến thức ăn tại nhà. Tái sử dụng nước, lọc nước thải từ bể để tưới rau, tiết kiệm nước. Mua giống số lượng lớn, mua từ 500 con trở lên để được giá rẻ hơn, giảm 10 đến 20%. Kết hợp nuôi cá với trồng rau thủy canh. Một bí quyết 2 trong 1 là kết hợp nuôi cá lăng đuôi đỏ với trồng rau thủy canh trên bể. Lắp dàn giá thể, ống PVC hoặc khay nhựa phía trên bể. Dùng nước thải từ bể, giàu dinh dưỡng để tưới rau, rau muống, cải xanh, xà lách. Lợi ích: tăng thu nhập từ rau, lọc nước tự nhiên cho bể, tiết kiệm chi phí phân bón. Ví dụ, anh Trần Văn Tin, Quảng Nam, kết hợp nuôi cá và trồng rau muống, mỗi vụ thu thêm 5 đến 7 triệu đồng từ rau, chưa kể lợi nhuận từ cá. Một số mô hình hiệu quả kinh tế cao. Mô hình của ông Hoàng Quốc Bài, Đắk Lắk. Ông Bài tận dụng 0,5 ha hồ nước gần sông Serepok, xây 5 bể xi măng, mỗi bể 30 m². Ông thả 1.500 con giống, sau 12 tháng, thu hoạch 4,5 tấn cá, bán giá 80.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 360 triệu đồng. Trừ chi phí, giống, thức ăn, điện nước, ông lãi 270 triệu đồng. Bí quyết của ông là tận dụng nguồn cá tạp từ sông làm thức ăn, giảm 30% chi phí. Mô hình của chị Lê Thị Hạnh, Cần Thơ. Chị Hạnh, một nông dân trẻ, bắt đầu với 3 bể xi măng, mỗi bể 15 m² tại sân nhà. Chị thả 900 con giống, sau 10 tháng thu hoạch 2,7 tấn cá, bán giá 85.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 229,5 triệu đồng. Trừ chi phí 90 triệu đồng, chị lãi 139,5 triệu đồng. Chị Hạnh còn kết hợp trồng rau xà lách thủy canh trên bể, thu thêm 3 triệu đồng trên 1 tháng từ rau. Bí quyết của chị là sử dụng men vi sinh định kỳ để giữ nước sạch và liên kết với nhà hàng địa phương để bao tiêu đầu ra. Mô hình của anh Võ Minh Tuấn, An Giang. Anh Tuấn xây 4 bể xi măng, mỗi bể 25 m² và nuôi ghép cá lăng đuôi đỏ với cá rô phi để tận dụng không gian. Anh thả 1.200 con cá lăng và 400 con cá rô phi. Sau 11 tháng, anh thu hoạch 3,6 tấn cá lăng, giá 90.000 đồng trên 1 kg và 0,8 tấn cá rô phi, giá 30.000 đồng trên 1 kg, tổng doanh thu 348 triệu đồng. Trừ chi phí 120 triệu đồng, anh lãi 228 triệu đồng. Anh Tuấn chia sẻ, việc nuôi ghép giúp giảm chi phí thức ăn và tăng hiệu quả sử dụng bể. Gợi ý quy mô phù hợp. Hộ gia đình nhỏ, bể 10 đến 15 m², thả 200 đến 300 con, đầu tư ban đầu 7 đến 10 triệu đồng, lãi 20 đến 30 triệu đồng trên một vụ. Nông hộ mở rộng, 3 đến 5 bể, 50 đến 100 m², thả 1.000 đến 2.000 con, đầu tư 20 đến 30 triệu đồng, lãi 80 đến 150 triệu đồng trên một vụ. Bài học rút ra: kiểm soát chất lượng nước, đây là yếu tố quyết định tỷ lệ sống và tốc độ lớn của cá. Việc kiểm tra pH, oxy và thay nước định kỳ là không thể thiếu. Đa dạng hóa thu nhập, kết hợp nuôi ghép với các loài cá khác hoặc trồng rau thủy canh giúp tối ưu lợi nhuận và giảm rủi ro. Tìm đầu ra ổn định, liên kết với nhà hàng, siêu thị hoặc các đại lý thu mua để đảm bảo giá bán tốt và không lo ế hàng. Nuôi cá lăng đuôi đỏ trong bể xi măng là mô hình lý tưởng cho bà con nông dân muốn làm giàu từ nông nghiệp. Với chi phí đầu tư thấp, quản lý dễ dàng, lợi nhuận cao và thị trường ổn định, đây là cơ hội vàng để bà con thay đổi cuộc sống. Những ưu điểm nổi bật gồm: dễ áp dụng, không cần nhiều diện tích, cá ít bệnh, sinh trưởng nhanh, giá trị kinh tế cao. Kết hợp mô hình khác để tăng thu nhập. Định hướng phát triển,
bà con mới bắt đầu nên thử nghiệm với quy mô nhỏ, một bể 10 đến 15 mét vuông để tích lũy kinh nghiệm. Tham khảo các trại giống uy tín và học hỏi từ những người nuôi thành công. Đầu tư dần vào công nghệ, máy sục khí, bộ lọc nước để nâng cao hiệu quả. Bà con ơi, đừng ngần ngại. Chỉ cần một góc sân nhỏ, một chút vốn và sự chăm chỉ, bà con hoàn toàn có thể biến sân nhà thành mỏ vàng với mô hình nuôi cá lăng đuôi đỏ. Hãy bắt đầu từ những bước nhỏ, học hỏi từng ngày, và tôi tin rằng thành công sẽ đến. Nếu bà con cần thêm thông tin hay muốn chia sẻ kinh nghiệm, hãy để lại bình luận dưới video này, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận nhé. Chúc bà con nuôi cá thành công, làm giàu bền vững và luôn vui vẻ với nghề nông. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều kinh nghiệm, bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Chúc bà con thành công và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.